mình giảm giá. Sao lại 600 mấy? 600 mấy mà. Máy bay ấy. Đâu mà cái điện thoại cơ. Hay điện thoại của À, anh? điện thoại á? Điện thoại 8,5 triệu. Đang ở điện thoại cơ, chứ còn con này thì anh báo giá từ lâu rồi còn. Con này trên shop là bán 900. Con này là Samsung à? Ừ. Cua gấp nhào lộn cho nó phê, cho nó quen tay ấy. Thế cái nhào bừa đấy nhỉ. Cái nhào bừa này ảnh hưởng mất gì đâu mà. Hết pin nó chết rồi. Má nhục.